Chào các bạn quay trở lại kênh ChatZoom.net. Ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách để giao dịch hiệu quả với cấu trúc vai đầu vai. Tôi sẽ trả lời câu hỏi tại sao các trader mới sử dụng cấu trúc vai đầu vai không hiệu quả. Và đây là những gì tôi sẽ chia sẻ cho các bạn ngày hôm nay. Ngoài ra tôi sẽ tiếp tục chia sẻ các kinh nghiệm thực chiến khác. Hãy nhấn like, để lại comment ở phía dưới. Bây giờ chúng ta sẽ bắt đầu ngay với các ví dụ thực tế. Trong hai ví dụ này, các bạn có thể quan sát rõ ba yếu tố vai trái, đầu, vai phải. Tuy nhiên, cũng có những yếu tố khác biệt chúng ta cần lưu ý. Tôi sẽ phân tích chi tiết từng biểu đồ giá một trước khi đi vào phần chia sẻ sâu hơn về chiến thuật giao dịch. Chúng ta hãy cùng quay lại với biểu đồ giá thứ nhất. Đây là mẫu hình vai đầu vai tiêu biểu. Có 3 đỉnh được hình thành: vai trái, đầu và vai phải. Cả ba được xác nhận bằng mô hình nến sao hôm ở đầu, engulfing vai trái, đỉnh tháp vai phải. Đường viền cổ là một hỗ trợ nằm ngang đi qua hai đáy. Đây là một ví dụ khác. Ở mẫu hình này nó gần giống với mẫu hình thứ nhất. Tuy nhiên, đáy bên trái bị xuyên sâu hơn bởi cái nến hanging man. Với các trader mới, đa số chúng ta tập trung vào hình dạng cấu trúc mà quên đi điều quan trọng nhất là những gì đang diễn ra ngoài thị trường và cách chúng ta sẽ ứng phó với nó ra sao. Bây giờ tôi sẽ chia sẻ cho các bạn các bí mật mà chắc chắn các bạn sẽ không dễ tìm thấy nó ở bất kỳ đâu. Đây là những gì tôi tích lũy được sau suốt 14 năm giao dịch. Ngoài ra tôi sẽ chia sẻ các kinh nghiệm khác. Hãy đăng ký kênh để nhận được thông báo. Ok, chúng ta bắt đầu với bí mật thứ nhất. Khi giao dịch, chúng ta tập trung vào những gì đang diễn ra ngoài thị trường. Thay vì chúng ta chỉ nhìn vào hình dáng của nó, các bạn sẽ không bao giờ tìm thấy một cấu trúc hoàn hảo như trong sách giáo khoa. Ở cả hai mẫu hình, điểm chung cho ta thấy cái phe mua bắt đầu thất thế so với phe bán, với đỉnh sau thấp hơn đỉnh trước. Tuy nhiên, hãy quan sát. Ở ví dụ này, vai phải cao hơn vai trái. Cây nến xanh ở đó cũng có biên độ lớn hơn, cho thấy nó gấp phải cái sự phản kháng mãnh liệt của phe mua hơn so với ví dụ thứ nhất. Tương tự trước đó là cây nến hanging man, nó cho thấy cái nỗ lực của phe bán là không hề dễ dàng. Chính vì vậy, sự phục hồi sau khi viền cổ bị phá vỡ ở mô hình 2 cũng mãnh liệt hơn. Nếu các bạn tinh mắt, các bạn có thể thấy cái điều này nó diễn ra trong một thời gian dài trước khi phe bán chiếm hoàn toàn ưu thế. Tôi sẽ bắt đầu ngay với bí mật tiếp theo. Khi giao dịch, chúng ta cần xây dựng một tư duy và chiến thuật giao dịch theo những gì chúng ta thấy, cụ thể là điểm vào lệnh và điểm dừng lỗ. Hãy quan sát video sau. Chúng ta thấy rằng khi đường viền cổ bị phá vỡ, cái thị trường có xu hướng đi ngang, tạo thành một đa vát hình chữ nhật với biên độ hẹp. Trong trường hợp này, cái chiến thuật giao dịch là đợi giá phá vỡ đa vát để thực hiện một lệnh bán. Để đạt được lợi nhuận tối đa thì tôi thường để cái hệ số RR lớn hơn 2, nếu không có những cái yếu tố và điều kiện chống lại những cái chiến thuật giao dịch đã được vạch ra trước đó. Chúng ta hãy chuyển qua ví dụ tiếp theo để các bạn thấy được sự khác biệt. Trong trường hợp này, thị trường diễn biến rất nhanh và các bạn nghĩ đã mất đi cơ hội giao dịch. Tuy nhiên, hãy quan sát, sau khi đường viền cổ bị phá vỡ, phe mua nhao vào và phe bán cũng chốt lời rất nhanh. Những gì đã xảy ra trước đó thì nó lặp lại ở đây. Giá hồi về đường viền cổ nhanh hơn. Để quan sát kỹ được những gì sắp diễn ra, các bạn nên chuyển sang khung thời gian ngắn hơn. Cụ thể ở đây là khung thời gian 5 phút. Chúng ta có thể dễ dàng nhận thấy thị trường đang hồi phục theo hình tam giác tăng trưởng. Chiến thuật giao dịch lần này sẽ khác hơn một chút khi điểm trả bán ở dưới cái trendline. Hãy cùng quan sát. Sau khi trendline bị phá vỡ, thị trường đã giảm giá rất mạnh và chúng ta nhanh chóng đạt được mục tiêu giá. Nếu các bạn dừng video ở đây thì đó là một sai lầm. Nếu các bạn muốn kiếm được tiền trên thị trường này thì kiên nhẫn là một đức tính cực kỳ cần thiết. Hãy kiên nhẫn như những gì tôi đang làm ở đây, những gì tôi chuẩn bị và chia sẻ cho các bạn vậy. Đây là bí mật tiếp theo. Khi giao dịch thì các bạn cần kết hợp mẫu hình vai đầu vai ở khung thời gian nhỏ với kháng cự và hỗ trợ ở khung thời gian lớn hơn. Tôi lấy ví dụ về cặp đô la Mỹ và Yên Nhật để các bạn dễ dàng hình dung. Đầu tiên, hãy nhận định cái kháng cự và hỗ trợ ở khung thời gian lớn, cụ thể ở đây là khung thời gian tuần.
Việc này nó giống như các bạn đi câu. Các bạn cần có đủ kinh nghiệm để biết rằng khi nào con cá sắp tới và bạn thả mồi đúng lúc để đạt được cái xác suất thành công cao hơn. Chuyển qua cái khung thời gian thấp hơn, cụ thể ở khung thời gian H4 và khung thời gian M15. Trên khung thời gian M15 có thể thấy thị trường chuyển từ xu hướng tăng giá sang xu hướng đi ngang với vai trái và đầu đã được hình thành. Hãy lặp lại những gì tôi chia sẻ trước đó, đưa ra nhận định của mình. Bây giờ chúng ta tiếp tục với bí mật thứ tư. Khi giao dịch thì chúng ta hãy tưởng tượng ra những gì có thể xảy ra. Hãy quay lại biểu đồ giá của cặp đô la Mỹ và Yên Nhật ở khung thời gian 15 phút. Trong hình này, tôi hình dung ra vai phải sẽ được hình thành và xây dựng sẵn một chiến thuật giao dịch cho nó. Kịch bản giá lên, kịch bản giá xuống. Trong kịch bản giá xuống, hãy tưởng tượng ra một cái vai phải trước khi nó được hình thành. Hãy quan sát kết quả. Tiếp tục với một ví dụ khác. Trong ví dụ này, tôi sẽ lấy ví dụ một mẫu hình vai đầu vai nghịch. Đầu tiên, xác định hỗ trợ, xác định kháng cự trên khung nến ngày. Trên khung H4, chúng ta thấy cái xu hướng giảm giá đã chậm lại với một vài cây nến xanh đã xuất hiện. Hãy quan sát thị trường trên khung thời gian 15 phút. Hãy vẽ ra những gì có thể xảy ra với thị trường và các kịch bản giao dịch cho nó. Trong trường hợp này, đó là kịch bản vai đầu vai nghịch được hình thành và bạn thấy cái thị trường nó đang diễn biến rất nhanh. Giá đã đảo chiều và vượt qua tất cả các mục tiêu kỳ vọng. Ngoài mẫu hình vai đầu vai, tôi còn chia sẻ nhiều cái khái niệm khác mà có thể bạn chưa biết. Hãy để lại comment, tôi sẽ làm video để giải thích tất cả và tiếp tục chia sẻ những gì KidsZoom đã áp dụng. Đừng quên nhấn like và subscribe để nhận được thông báo khi có video mới.